Welcome to SVFF, tiếng Việt giọng miền Nam cho người nước ngoài. Chào mọi người, mình tên là Tâm, mình là giáo viên tiếng Việt tại SVFF. Còn mình tên là Hưng, mình cũng là giáo viên tiếng Việt tại SVFF. Today, we will learn about how to use the words còn in Vietnamese. But first, we'll watch the conversation. Em đang làm gì vậy? Em đang nấu ăn. Còn con đang làm gì vậy em? Con còn đang ngủ đó anh. Còn anh đang làm gì? Anh còn đang làm việc. Ở nhà hết sữa rồi, không còn hộp nào hết. Anh đi làm về, nhớ mua sữa nha. Anh biết rồi. Nhưng mà anh không còn tiền. In Vietnamese, the word còn has many different meanings. Here are some common usage of the word còn. Firstly, we use còn to compare or contrast two different actions happening at the same time. It simply means while or and in English. For examples, em đang xem TV, còn mẹ em đang đọc sách. Em là người Việt Nam, còn anh ấy là người Mỹ. Anh thích trà, còn ba anh thích cà phê. Secondly, còn is used to indicate the continuation or ongoing state of an action, which means still in English. For examples, anh ấy còn đang ngủ. Cô ấy còn làm ở công ty ABC. Em còn là học sinh. Còn is also used to inquire about the presence or availability of anyone else. For example, còn ai ở nhà không? Còn gì nữa không? Còn in this context is crucial as it implies an inquiry about the remaining presence of people or something. At this time, translate these sentences into English. 1. Ba em là bác sĩ, còn mẹ em là giáo viên. 2. Anh ấy còn làm ở bệnh viện 115. 3. Còn ai ở công ty nữa không? 4. Em còn đang làm việc. Comment your answers below. We will check them out. This is the end of our lesson today. See you next time. Bye. Thousands of Vietnamese learners have successfully achieved the goal learning Vietnamese with SVFF. You can do it too. Join us for a free 30-minute trial here. Did you know that within just 3 months of learning Vietnamese one-on-one with us, we can help you communicate in simple Vietnamese. Ready to get started? Register for a free 30-minute trial here and take the first step towards mastering Vietnamese.